Vì sao cha mẹ trải qua nhiều cay đắng trong cuộc đời, nhưng họ vẫn luôn nói rằng rất hạnh phúc? Cha mẹ là hai đấng sinh thành, luôn hết lòng nuôi nấng và yêu thương con cái vô điều kiện. Chắc chắn không có ai trên đời này yêu thương bạn bằng cha mẹ bạn cả. Trải qua trường đời với rất nhiều khó khăn vất vả, họ đã phải nếm trải biết bao nhiêu cay đắng. Nhưng tại sao họ luôn nói rằng họ rất hạnh phúc? Và dưới đây là 3 lời giải đáp. Thứ nhất, tình cha yêu thương con một cách thầm lặng. Có đôi khi bạn không cảm nhận được đầy đủ và rõ ràng tình cha, nên sẽ nghĩ rằng tình thương yêu của cha dành cho các con là rất ít so với mẹ. Nhưng thật ra tình cảm thiêng liêng đó không bao giờ thiếu vắng, khi cha luôn luôn mong muốn mọi điều tốt đẹp đến với con mình. Tình cha thường lặng thầm và được giấu kín trong lòng, chứ ít khi thể hiện ra bên ngoài bằng những cử chỉ âu yếm, trìu mến như tình mẹ. Nhưng cha vẫn luôn yêu thương các con một cách vô điều kiện. Ẩn sau dáng vẻ khắc khổ của cha là bộn bề cuộc sống mưu sinh và gánh nặng kinh tế lo cho cả gia đình. Mọi nỗi buồn luôn được giấu kín, chỉ mong cho các con có được một cuộc sống sung túc đủ đầy, an toàn và được học hành đến nơi đến chốn. Thứ hai, ơn mẹ đã mang nặng đẻ đau và hy sinh cho con cả cuộc đời. Mẹ là người đã cưu mang bạn trong bụng 9 tháng 10 ngày và là người mang lại cho bạn sự sống. Bạn đúng nghĩa là núm ruột của mẹ. Từ nhỏ cho đến lớn, mỗi khi bạn đau ốm, nếu bạn đau một thì mẹ lại đau gấp 10 lần. Con cái luôn là niềm hạnh phúc, nguồn yêu thương và là thế giới của mẹ. Lúc nào mẹ cũng hướng về các con, quan tâm chăm sóc và yêu thương các con vô điều kiện. Mẹ sẵn sàng hy sinh tất cả để cho con cái có được một cuộc sống no đủ, ấm êm. Vốn là một người phụ nữ yếu đuối, nhưng kể từ khi có con, mẹ lại trở nên mạnh mẽ một cách lạ thường, gánh vác hết mọi thứ trong gia đình. Có thể nói không có một sức mạnh nào có thể sánh bằng tình cảm của mẹ dành cho con cái. Dù cho sông có cạn, đá có mòn, thì tình mẫu tử vẫn mãi thiêng liêng, bao dung, rộng lớn. Và công ơn của mẹ cả đời này, con cái không bao giờ có thể đền đáp đủ. Thứ ba, cha mẹ luôn nghĩ cho con cái và là điểm tựa lớn nhất của con cái. Có thể sẽ có một số ít người cho rằng thành quả mà họ đạt được ở đời này là do tự bản thân họ nỗ lực, chứ không phải nhờ vả cha mẹ hay liên quan gì đến cha mẹ. Nhưng thử hỏi, nếu như không có sự nuôi dưỡng của cha mẹ từ bé, thì làm sao ta có được những năm tháng trưởng thành sau này? Hoặc cũng có thể trong mắt bạn thì cha mẹ bạn chưa hoàn hảo, chưa thật sự thấu hiểu, chưa làm được cho bạn những điều như ý bạn mong muốn. Nhưng hãy luôn nhớ,
Họ chính là hai đấng sinh thành ra bạn. Họ đã từng rất cực nhọc, vất vả, chịu nhiều cay đắng trong cuộc đời để nuôi bạn lớn khôn lên. Cả cuộc đời, cha mẹ không mong cầu giàu sang thành đạt, mà thứ họ mong muốn nhất đó chính là niềm vui, sức khỏe và sự an toàn cho bạn. Có thể nói, họ lặng thầm hy sinh tất cả cho con cái một cách vô điều kiện, không một chút phàn nàn, hối hận, lúc nào cũng luôn cảm thấy hạnh phúc vì con. Khi cha mẹ còn, thì cuộc đời bạn vẫn còn có một điểm tựa, một mái nhà thật ấm áp, là nơi chở che, là nơi yêu dấu để bạn trở về. Còn một khi cha mẹ đã không còn nữa, thì ngay lập tức bạn sẽ cảm thấy cuộc đời mình bỗng trở nên trống vắng một cách lạ thường. Làm người phải biết nghĩ đến công ơn sinh thành dưỡng dục của cha mẹ, biết làm tốt đạo hiếu cơ bản nhất của một người con. Tương lai ngày mai không ai có thể biết trước được sẽ như thế nào. Vì vậy, khi cha mẹ vẫn còn khỏe mạnh, hãy luôn hiếu thuận và dành thời gian chăm sóc, phụng dưỡng cha mẹ. Đừng để đến khi cha mẹ khuất núi rồi mới biết nghĩ đến, thì lúc đó đã quá muộn rồi.